căng cái rồi đấy, căng ra mắt rồi, anh có gọi được ra mắt rồi, căng ra mắt rồi đấy. Cái này dài đấy. Kia. Ở đâu vậy? Sao anh rồi cái đi. Đâu chắc? Vâng, đây nổ đất rồi. Đây đập máy xuống nước nhá. Bóc lột chắc đúng không?